Hôm nay sẽ hướng dẫn thay cái ống mở thông dạ dày nhá. Đấy. Cái này là bác đặt được lâu chưa bác? Dạ. Cái đặt cái ống này bác đặt lâu chưa? Hơn 1 tháng rồi. Vâng. Đây là mấy hôm nay thì là nó chảy ra này, nó tuần ra mấy hôm rồi. Hôm qua. Cái ống này là cái ống mở thông ống Betze bằng cao su nhá. Ống này từ lâu lắm, từ thời ngày xưa người ta đặt này. Bây giờ người ta ít đặt cái ống này, người ta đặt ống silicone. Đấy. Cái dây này của bác thì bác phải vệ sinh hàng ngày nhé, không thấm máu ra đây này. Đấy. Đấy, chạy những cái sọt màu vàng xinh, màu vàng để đứng em lên sọt rác ấy, đây là cái sọt rác. Không chưa lấy máu lại để hôm nay đi chụp CT đã anh. Vâng, sáng nay em bảo, sáng nay em đi buồng em nói rồi, anh cứ bảo họ cứ để đây. Dạ. Vâng. Cái ống này thì bên trong nó không có bóng chèn, nó chỉ là cái nhựa thôi. Nên nó hay tuột ra tuột vào. Đầu tiên vệ sinh nó sạch cái xung quanh nữa. Đóng trong cái cửa rồi xong. Đóng lên cái cửa bên trên khỏi ồn. Xong mình rút cái này ra thì nó sẽ trào bên trong ra. Rút cái này trào bên trong ra thì mình cầm sẵn cái gạt này. Đấy, cầm sẵn cái gạt để đây mình chặn. Đấy, chặn lại. Đầu quả lắm này. Đấy, chặn sẵn lại này, bằng cái kia chứ. Đấy, mở ra. Rồi nhá. Xong rồi chúng ta sẽ lấy cái ống thông mà chúng ta ống thông của silicone. Đây, cái ống này là ống silicone của Nhật này. Ống này. Cái ống này thì nó có cái bóng chèn ở đây. Trước tiên là chúng ta phải thử cái bóng chèn trước. Đấy. Chúng ta bơm bằng khí, chúng ta thử trước. Bơm vào khoảng 50 lít khí. Nhớ là cái ống màu qua cái chốt màu xanh như này. Đấy. Đấy, đây là cái bóng chèn bên trong. Xong rồi. Đấy, xong rồi chúng ta lấy sẵn cái nước, tí nữa chúng ta bơm chốt thật thì chúng ta bơm bằng nước. Đấy, lấy sẵn 50 lít. Rồi. Đây để đây. Xong cái ống này chúng ta đút vào thôi, đấy, đút nhẹ nhàng và cũng không có gì khó khăn cả. Không, ta đút vào nhẹ nhàng thôi. Đó. Khi vào rồi chúng ta cảm giác hững tay rồi, thì nó đã vào trong. Thì chúng ta bơm cái khớp lại. Cái bóng ở đây. Đấy. Thế xong. Cái đây là cái đầu để bơm ăn, và cái bơm ăn 50 đầu to nhá. Còn cái đây là cái bơm ăn cái đầu nhỏ đây, thì đây bơm ăn cái đầu bơm nhỏ. Bơm nhỏ nắp lại.
Thế thì đây là cái da của bệnh nhân, cái đây là cái nhựa. Đấy, nếu mà chúng ta kéo xuống luôn thì nó sẽ cọ vào da, nó sẽ đau. Thì chúng ta làm cái gạt. Đấy, chúng ta sẽ cắt một cái miếng gạt nhỏ. Đấy, xinh xinh vào đây. Đấy, để cắt cái hình này, chúng ta đệm ở dưới này nhé, chúng ta đệm ở dưới này. Thế thì bên trong nó có cái quả bóng chèn rồi, chúng ta kéo lên nhé. Khi nào chạm thành bụng của chúng ta dừng lại. Cái chốt bên ngoài này chúng ta kéo xuống dưới. Chốt này chúng ta kéo xuống dưới. Thế thì cái đầu này chúng ta xoay xuống đây, hoặc chúng ta vắt lên đây tùy ý, tùy theo cái sở thích của bệnh nhân. Nhưng đây bệnh nhân người ta có cái dây sẵn này, tức là người ta thói quen người ta thích vắt lên trên. Thì chúng ta xoay lên trên. Thấy không? Có thấy đấy. Đấy, chúng ta xoay lên trên, kéo này sát xuống thành bụng. Thế có một cái chốt trong, một cái chốt ngoài, thì cái bóng dạ dày nó ép sát lên thành bụng, thì khi bơm ăn ấy thì nó sẽ không bị rò ra ngoài. Nên sau này nếu như cái chốt chỗ này nó sẽ lỏng dần ra nhé. Đến 1 tháng, 2 tháng hoặc 3 tháng, thậm chí cái này người ta để cả năm cơ, nó lỏng dần ra. Đấy, thì chúng ta lúc đó chúng ta làm chặt cái này bằng cách chúng ta cuốn băng dính xung quanh đây để cho nó chặt lại. Tôi gấp vào đây. Đấy, để bơm ăn. Đấy, bệnh nhân thích kẹp vào đây thì chúng ta kẹp vào đây cho bệnh nhân. Đấy nhá, thì chỉ cần thế này thôi. Thì bơm ăn thì đây là cái bơm xông foley đầu to. Đấy, đây là xông foley đầu to. Thì nó tích hợp với cái chốt bên trong này. Bây giờ giả sử bây giờ tôi muốn bơm ăn. Đấy, tôi muốn bơm ăn thì tôi có một cái lượng thức ăn ở trong đây rồi nhá. Tôi muốn bơm ăn thì tôi phải gấp cái ống này lại, một tay gấp vào đây, giữ lại để cho thức ăn nó không trào ngược ra ngoài. Đấy, còn một tay tôi mở cái này ra, tôi chốt vào đây. Đấy, thì sau đó là bắt đầu tôi mới thực hiện tôi bơm ăn. Sau khi bơm xong một cái bơm xi lanh rồi thì tôi lại gấp nó lại. Đấy, xong là tôi lại chốt nó lại thế này. Tôi lấy cái xi lanh thức ăn tiếp theo để tôi thực hiện bơm. Nên sau khi bơm xong rồi tôi sẽ phải lấy một cái xi lanh nước trắng để tôi tráng cái ống này, tôi bơm vào đây nhé. Sau khi bơm ăn xong thì là tôi lại gấp nó lên đây cho bệnh nhân. Đấy, thì số lượng bơm ăn tùy thuộc vào bệnh nhân sau mổ bao nhiêu ngày. Thì những ngày đầu thường 24 giờ đầu thì thường bơm 50ml đến 100ml một lần thôi nhá. Sau đó thì tùy thuộc mức độ hấp thu của bệnh nhân thì chúng ta sẽ tăng dần lên. Thế thì vệ sinh hàng ngày nhé. Thế thì bác về nhà vệ sinh ngày cái gạt cái này, bác cắt ra như cháu cái hướng dẫn nhé, để một miếng này bác thay hàng ngày cho cháu đi cho nó sạch. Hoặc là nếu mà nó khô rồi thì không cần thay nữa, nhưng nếu nó thấm ướt ra thì bác thay hàng ngày nhé. Rồi thế thôi. Của bác xong rồi.